A lot of students ask me this question. How long will it take? Mình cần bao lâu để học tiếng Anh thành công, để giao tiếp được với người nước ngoài, hay là để lấy được 9 điểm trên IELTS, hay đi du học, hay đi làm cho công ty nước ngoài? Well, the easiest way and the most honest way to answer this question is up to you, Vinam you, up to you. Okay? Tùy bạn. It's up to you. And this is why. 1 year of studying English can equal 3 years, depending on your motivation. If I study English for 1 year, 3 hours a day, it's the same as me studying English 1 hour a day for 3 years. It's not about length of time. It's about how much effort you put into it and how much you want to learn, how much you use English, how much you practice, how much you think about English, how much you think in English, okay? There are no shortcuts. If you want to be good at something, you have to put in time. It takes time, it takes effort, it takes practice. So, how long will it take? It's up to you. Okay? Nhưng mà bây giờ Brand có thể thêm một ví dụ. Okay? Brand chỉ sống ở Việt Nam 1 năm rưỡi. Okay? Năm rưỡi mà bây giờ Brand có thể giao tiếp hết bằng tiếng Việt, cũng dạy được bằng tiếng Việt. Bây giờ Brand vẫn gặp khó khăn, nhưng mà dạo này Brand thấy là đang dễ hơn, từ từ đang dễ hơn. Okay? So how long will it take? It's up to you. Okay? Nhưng mà dạo này Brand ở Việt Nam là cả ngày mỗi ngày Brand nghĩ bằng tiếng Việt, dùng tiếng Việt. Cho nên chắc chắn Brand sẽ học nhanh. Nhưng mà với bạn, nếu bạn chỉ xem một video là 1 tiếng, sau đó bắt đầu nghĩ lại bằng tiếng Việt, dùng tiếng Việt, nói chuyện bằng tiếng Việt, thì các bạn sẽ cần nhiều hơn thời gian để học thành công. Nhưng mà nếu các bạn cứ dùng tiếng Anh, cứ nghĩ đến tiếng Anh, các bạn sẽ học nhanh hơn. So it's up to you, okay? It's up to you. Okay? There are no shortcuts. I want to now talk about one of the biggest problems that affect students when learning English. This is confidence, tự tin, right? A lot of people are afraid of mistakes. Okay? Nếu các bạn sợ sai lầm và không bao giờ muốn nói hay hỏi một cái gì đó, chắc chắn các bạn cũng sẽ không thành công với việc học tiếng Anh. Okay? But this fear it's irrational. It's irrational. Because everyone makes mistakes when they start learning something. Okay? So bây giờ thầy đang nói một ngôn ngữ khác. Chắc chắn thầy không nói giống người bản xứ. Thầy cũng có lỗi với ngữ pháp. Thỉnh thoảng thầy cũng nói bằng cách không tự nhiên, giải thích bằng cách người Việt sẽ không nói. Okay? Nhưng mà có ai thấy vấn đề gì với tiếng Việt của thầy không? Có hiểu được ý của thầy không? Nếu vẫn hiểu được thì không sao, đúng không? Bởi vì lý do chúng ta có ngôn ngữ là để giao tiếp. Cho nên nếu các bạn giao tiếp được với thầy, thì tại sao chúng ta quan tâm về phát âm không chuẩn, hay ngữ pháp không chuẩn, hay cách không quá tự nhiên? Okay? Tại sao chúng ta quan tâm? Right? Mistakes will help you. They're a good thing. Mistakes should be seen positively. Okay? So for example, let's say you're in a class. Okay? Hay là trong nhóm này. Okay? Trong nhóm Facebook của khóa này. Okay? Và các bạn hỏi một cái gì đó rất là đơn giản. Và sau đó có một người bình luận lại và ôi giời ơi, không biết cái này quá đơn giản, ôi giời ơi. So maybe you're a little bit embarrassed, một chút, xấu hổ một chút. Well, điều này là ok, bởi vì các bạn không cần quá xấu hổ về điều đó. Nhưng mà xấu hổ một chút có nghĩa là các bạn sẽ nhớ cái này tốt hơn. Okay? If you're embarrassed, you'll remember why, and that will help you
with your memory. You'll remember next time để lần sau không làm sai lầm như thế. Okay? But again, no one is going to be perfect. Okay? So I want to talk about pronunciation. Thầy nghĩ pronunciation là lý do rất nhiều người rất là sợ về việc nói tiếng Anh và học tiếng Anh. Bởi vì để nói giống người bản xứ rất là khó, đúng không? Cho nên người có suy nghĩ là nếu mình không nói giống người bản xứ 100%, không ai sẽ hiểu được. No way! Bây giờ Brand đang nói tiếng Việt, có giống người bản xứ 100% không? Chắc là không. Nhưng mà các bạn có hiểu ý của thầy không? Chắc là có. So again, pronunciation is not a problem. It's not a very big problem. And another thing, mistakes can also be fun. So thỉnh thoảng thầy nói tiếng Việt nhầm và người ta buồn cười. Thầy có hai lựa chọn. Okay, trong hoàn cảnh này, thầy có thể ngồi đây giận, im, xấu hổ, ngại. Không ai thích. Nếu thầy làm như thế này, không ai muốn nói chuyện với thầy nữa bởi vì người ta mất vui, đúng không? Hay là nếu thầy làm một sai lầm bằng tiếng Việt, thầy có thể cũng cười với mọi người and just accept that, thầy là con người thường làm sai. Thế thôi, là rất là đơn giản. So laugh at yourself and have fun. Make mistakes and have fun and learn from them. Okay? Nobody wants to talk to a robot. Okay? It's not fun. Okay? If you're perfect, that's also not good. It's not a good thing. Okay? You just want to be natural, right? And that's what our goal is. Our goal is not to be perfect. Our goal is to be natural in speech. Okay? And one more thing, if you're confident, nếu các bạn tự tin, người ta sẽ ngưỡng mộ bạn. Bởi vì rất nhiều người ở Việt Nam không có đủ tự tin để bắt đầu nói khi mới bắt đầu học tiếng Anh. Okay? Nhưng mà các bạn khác, phải không? You're going to be confident. Bởi vì các bạn hiểu là ai nào cũng làm sai lầm. Phát âm không cần giống người bản xứ và những vấn đề về ngữ pháp sự thật là không quá quan trọng đâu. Okay? So, còn bây giờ các bạn ngại gì? Không có lý do để ngại, right? Okay. So just be confident. Các bạn đã học một ngôn ngữ thành công rồi, đúng không? Tiếng Việt. So, để học một ngôn ngữ nữa, thế thì chắc chắn cũng được. Okay? Các bạn chỉ cần cố gắng và đừng bỏ cuộc. Okay? Let's talk a little bit now about what you can do to practice, even if you are alone. So, thầy biết cảm giác của các bạn. Bởi vì lúc thầy ở Mỹ, thầy cũng muốn học tiếng Việt. Nhưng mà bang Ohio của thầy không có nhiều người biết nói tiếng Việt. Cho nên thầy ít luyện tập được. Cho nên thầy đã làm gì để cải thiện? Well, one thing, the first thing you should do, just buy a notebook, okay? Một sách vở, right? Okay. Get a notebook and write everything new that you learn in this notebook. Okay? Vocabulary, grammar, phrases, pronunciation, IPA, phonetics, phonology, everything. Okay? Đừng dùng sách vở này cho những môn khác. Ui rồi ơi, thầy nghĩ là người ta có một quyển sách mà tất cả môn bên trong là kiểu khó học như thế. Rất là khó. Okay? So, sách này chỉ dùng cho tiếng Anh thôi. Okay? Now, after that, to practice pronunciation, okay? If you want to practice pronunciation, one thing that you can do, if you're alone, if you do not have a native speaker to talk to, you can listen to music, nghe nhạc. Okay? But what do you do with this? Well, listen to music, read the lyrics, okay? So, vừa nghe bài hát, vừa đọc lời. Okay? Và sau đó, các bạn có thể thu âm giọng của bạn, okay? And then compare, sau đó so sánh phát âm của bạn với phát âm của ca sĩ có giống nhau hay không. Những điểm không giống nhau thì các bạn phải tập trung nhiều hơn, right? So maybe
you find an issue with one word, well, maybe listen to that word in a dictionary and then practice it and record it again and compare. How do you sound? Do you sound similar or very different? Okay, so this is a good way to judge your pronunciation. Okay. Another thing, you can go on a dictionary online, an online dictionary, and listen to the pronunciation of a vocabulary word. After, you can record yourself and compare both of them side by side. Có giống nhau không? Nếu không, thì thử lại. All right? Next, this is something that can be very helpful, but it requires a little bit more work from you. Find a YouTube video and just listen and find one sentence. Play it over and over and over again. Do it over and over and over again. Have that sentence in your mind. You can't forget it. Okay, listen to the pronunciation. Think about the meaning of the words. Repeat it over and over. Okay? And then try to copy it. Mimic this word. Okay? And again, record. Okay, record yourself. Recording is very, very helpful for you to critique yourself. Okay? So that's for pronunciation. What about vocabulary? Well, the first thing, remember the picture of Iron Man and associating words with their meaning, not with translations. Okay? But after that, a good way to practice vocabulary, to test yourself, is to just look around the room and ask yourself, cái này tiếng Anh là gì? What is this in English? Nếu biết rồi thì great, okay, good. Nếu chưa biết thì nghiên cứu đi, right? Do some research. Okay, ask your teacher, open a dictionary, ask Mr. Google. Okay, you can just ask in any way that you can find. Okay, but make sure that if you don't know that word yet, know that that is something that eventually in the future you will have to study. So you might as well study it right now. Đúng không? Okay? Lastly, for listening, for the listening skill. Well, listening and speaking go together. They're very, very closely related. So, if you want to practice listening, you can also do many of the things that you do to practice pronunciation and speaking. Okay? But for listening specifically, you can find a YouTube video even if you don't understand everything. Okay? That's okay. Một phần của học ngôn ngữ là để chấp nhận cái cảm giác không hiểu hết. So lúc các bạn mới bắt đầu, chắc chắn sẽ có nhiều lúc khi các bạn nghe tiếng Anh mà chả hiểu gì. Đây là bình thường. Nhưng mà nếu các bạn cố gắng và chấp nhận nghĩa này, nếu các bạn chấp nhận, từ từ các bạn sẽ thấy một số câu người ta hay nói. Sau một lúc các bạn nghe, mỗi ngày nghe câu này, mỗi ngày các bạn nghe một từ nào đó hay một câu nào đó bằng tiếng Anh, thì trong tương lai sẽ có một ngày nào đó lúc các bạn bắt đầu liên tưởng câu đó với một hành động hay một cái gì đó và các bạn sẽ bắt đầu hiểu được nhiều hơn. Okay? Hay là các bạn luôn luôn nghe một câu nào đó và có lẽ trong một bài giảng sẽ học về từ vựng đó hay câu đó và bây giờ mới hiểu được. Okay? So, thậm chí nếu các bạn chưa hiểu hết thì không sao. Chỉ nghe video này và để làm quen với những âm của tiếng Anh. Okay. And lastly, this is something very, very important you can do. So, những lời khuyên này là để luyện tập tiếng Anh nếu các bạn một mình. Nhưng mà để giao tiếp, không có thể giao tiếp một mình đâu, phải không? Cho nên cách tốt nhất để luyện tập giao tiếp là để tìm một người có thể giao tiếp cùng bạn. So maybe this is a classmate in this course. Maybe it's your friend from school, or maybe your coworker, somebody you know. Okay, các bạn chỉ cần tìm một người khác biết nói tiếng Anh hay cũng đang học tiếng Anh. Okay? Và các bạn cứ luyện tập cùng nhau. Right? That will help you to
remember the things that you learn in class. Nếu các bạn không bao giờ luyện tập ở ngoài lớp thì các bạn sẽ không bao giờ nhớ hết những cái gì các bạn học. So, để thành công với ngôn ngữ chỉ cần luyện tập thôi. Rất là đơn giản. Ai nào cũng biết đúng không? Nhưng mà ai nào không phải là ai nào cũng làm. Alright? So you have to practice. You have to be motivated. Okay? But you can also have fun. Our first lesson is over. I know that there wasn't a lot of content to this lesson, but it's important to change the way that you think when learning a language. It's not always about the words that you learn, how well grammar is explained to you, how well you can pronounce words. Sometimes a lot about learning a language is just in your head. Okay? If you are not practicing at home, if you are too scared to ask questions, you are going to have a very, very hard time learning language. But if you use English a lot, if you are not afraid to ask questions, and if you find ways to have fun when practicing and learning, you will be successful. And I promise you that you can learn another language if you truly want to. I promise you, if you are serious about this course, at the end of this course, you should be able to have a conversation with a foreigner in English. I promise you, if you're serious enough, if you practice, if you think about English enough outside of class, you will be able to communicate in English. I guarantee it. You already know one language. You just have to do that again. Okay? That's all you have to do. So, welcome to the course. I hope that we can communicate over Facebook, and I hope to get to know all of you a lot better throughout the course of these lessons. Okay? So, be ready to have a notebook for our first lesson after this one. And remember all of this advice for after the lesson. Okay? And if you have any questions, please use the Facebook group to contact me. Okay? Do not be shy. Shyness will destroy your ability to learn English. So you need to just stop being shy. And it's on the internet, so you don't have to do it face to face, right? Just hide behind your computer and ask away. Không cần lý do nào để ngại hay sợ gì, okay? Brand rất là thân thiện và Brand sẽ cố gắng để làm tất cả Brand làm được để giúp các bạn. Okay? So I will see you soon. Have fun, guys. Bye bye.